Thông thường bây giờ anh thấy đi quay nhiều quán bò đó, anh thấy có nhiều thực khách họ cũng đang lo ngại nhiều người họ nói là thịt trâu này nọ. Dạ đúng rồi. Thì bên em thì như thế nào? Dạ bên em khẳng định luôn 100% bên em là chỉ sử dụng 2 loại bò thôi. Thứ nhất là bò Mỹ và thứ hai là bò Úc. Đảm bảo nha, chắc chắn là không có trâu ở đây, 100% là bò. Cái món này chạy lắm, hầu như là một ngày số lượng bên em bán cũng nhiều á, nói chung là cũng nhiều nhưng mà em không có để bán luôn. Chào quý vị khán giả, trước mắt quý vị là cầu Ôm Lạnh. Hôm nay chúng ta sẽ đi qua quận 4 đến một nơi sao ta gọi là vừa lạ vừa quen đi. Lát chúng ta sẽ biết rõ hơn ha. Đường Hoàng Diệu. Ôi trời ơi, sáng giờ đã không mưa thì xin ông bây giờ đừng mưa. Hoàng Diệu tới Vĩnh Thạnh quẹo trái. Anh Giang bằng là từ đây quận 4 ta đi tìm quán ăn đây nè, số 6 Vĩnh Khánh. Quay gì vậy? Massage hả? À, massage hả? Không, ngày hôm nay khỏe khoắn lắm, dẻo dai lắm, không có nhu cầu massage. Xin chào quý vị khán giả, Gia Phú và Mèo. Rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện nay Phú đang ở đường số 6 Vĩnh Khánh, phường 9 quận 4. Ở bên kia thì là cái khu ẩm thực nó nhiều hơn, ở đây thì gần như là cái bên đây ẩm thực nó sẽ ít hơn, nhưng mà đặc biệt ngày hôm nay chúng ta sẽ ghé một cái quán gọi là Thế Giới Bò. Thì bạn chủ quán này lúc trước đã từng xuất hiện trên kênh của mình rồi, nhưng mà đó là địa điểm cũ, còn đây là địa điểm mới. Đối với những ai yêu thích những món bò nướng thì đây là một địa điểm mà để mọi người có thể thêm vào list để chúng ta có thể thay đổi. Bò thông thường chúng ta ăn máy lạnh đúng không? Thì ở đây vẫn có các dòng bò cao cấp để cho mọi người, nhưng mà không gian nó sẽ thoáng hơn, kiểu nó đường phố hơn. Còn như thế nào nữa thì mời cả nhà cùng theo dõi tiếp. Nhớ like, share và ấn vào nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi, giới thiệu với cả nhà lạ mà quen đây. Dạ. Đây là bạn Mai đã từng xuất hiện trên kênh. Lạ là tại vì quán này là quán mới, quán lạ. Rồi chắc là anh nhờ Mai chia sẻ cho mọi người biết là coi như là quán mình này là coi như mới hoàn toàn luôn không Mai? Dạ đúng rồi, tụi em sau dịch là tụi em trở lại mới mà tụi em cũng có một số thay đổi á, lát em sẽ giới thiệu với mọi người ha. Dạ. Hiện nay là em bán như thế nào? Dạ rồi, cái đầu tiên á là về thuộc về cái tên quán. Bên em là bây giờ chỉ còn một chi nhánh là ở số 6 Vĩnh Khánh, phường 9 quận 4. Mà có một cái lưu ý nhỏ cho mọi người dễ đi nè, là cắt ngang Bến Nhân Đồn. Dạ, tại vì đi đường thẳng Bến Nhân Đồn quẹo qua là tới rồi. Rồi về cái giờ dứt bán ha, bên em bây giờ chỉ còn 1 ca buổi tối thôi, là nó sẽ bắt đầu từ 15:30 cho tới 1 giờ sáng. Tại vì khu này là khu ẩm thực á, cho nên hầu như ban ngày không ai bán, chỉ có buổi tối là nhiều. Rồi với lại bên em sẽ có những cái sự thay đổi về bò ha, mà thay đổi nhiều nhất là nói chung là mô hình nó sẽ cao cấp hơn, nhiều loại bò thượng hạng hơn, là chủ yếu tập trung về bò Mỹ. Rồi trong lúc chờ bạn Mai đang chuẩn bị để mình lát hồi mình quay kỹ cái khâu chuẩn bị cái món ăn á, thì Phú xin chia sẻ một chút xíu. Thật ra thì bạn Mai và một bạn nữa là hai người rất là đam mê ẩm thực, cho nên là luôn update những cái món gọi là cái sốt hay là những cái bò đồ ăn để theo kịp cái thị hiếu bây giờ và về cái chất lượng gọi là tuyệt vời nhất. Ở đây coi như là vẫn là chuyên về là thế giới bò, là coi như đa số là bò luôn, có bò Nhật nè, bò Mỹ nè, rồi bò Úc, rồi bò Kobe, bò Wagyu. Menu thì giờ Phú không biết giới thiệu làm sao cả nhà, tại vì cái menu có rất là nhiều dạng, từ dạng mà cái giá mà 180 mấy ngàn bình dân cho mọi người cũng có, cho tới cái thậm chí là cái loại mà giác vàng 1.880.000 mấy cũng có.
nhiều mức giá lắm, ở nhà có thể lựa kỹ. Nhưng mà bây giờ mọi người có thể lên fanpage, ở trên đó nó sẽ có một cái đường link xem menu đó, mọi người bấm vô mọi người sẽ coi được hết nhiều cái loại lắm. Đính vô mô tả luôn ha. Mình sẽ đính ở dưới nữa để cho mọi người nó dễ hình dung được cái menu hơn, chứ nhìn đây mình cũng còn nhức đầu nữa. Rồi quên, cái không gian ở đây sẽ theo kiểu Hàn Quốc, có bàn vuông bàn tròn đó. Rồi thôi bây giờ một lát chúng ta sẽ nói sâu hơn, bây giờ mình sẽ vào trong mình xem quay. Rồi Mai ơi, thì em nói là có cái món mới bên mình đúng không? Đó gọi là cái set gì? Là set sườn đế vương anh. Nó sẽ gồm những cái loại thịt này, em sẽ giới thiệu đi với mọi người ha. Rồi bây giờ mình đang cắt đầu tiên ha. Dạ, cái này là sườn bò có xương. Sườn bò có xương. Đúng rồi, sườn bò này là sườn bò Mỹ 100% luôn. Nói chung cái phần thịt này nó ăn nó sẽ có hơi vị béo nhẹ nè. Nó sẽ có cái phần mỡ anh. Còn cái lúc mà mình có nhiều người thích á là sẽ gặm luôn cái phần xương đó. Dạ ok. Rồi tiếp theo nữa ha, là phần này là sườn đế vương. Dạ, cái này là phần dẻ sườn đế vương ha. Cái phần này tại sao là nó gọi cái phần đó? Tại vì nó là thường cái dẻ sườn á nó chỉ nhỏ như vậy thôi, nó không đường kính nó nhỏ. Còn cái đế vương á gần như là nó size khủng á, nó bự hơn. Rồi mấy bạn sẽ khứa răng cưa gì nè, giống như là mình ở nhà mình thường khứa con mực á anh. Mình nướng nó sẽ bung ra. Dạ. Rồi tiếp theo cái phần mà em muốn giới thiệu tới là cái phần này là gọi là diềm thăn. Diềm thăn. Đúng rồi. Nó nằm ở dưới cái phần thịt bụng anh của con bò. Nhưng mà phần này là dạng thuộc phần cao cấp luôn á. Hầu như ai cũng rất là ít hiếm người biết cái phần này. Cái này cũng là bò Mỹ 100% luôn. Coi như là nguyên cái set này là mình sử dụng bò Mỹ. Đúng rồi. Rồi tiếp theo nữa đây là phần thăn bụng anh ha. Dành cho những người mà không thích ăn mỡ á, mà vẫn thích thịt mềm thì nó sẽ ăn phần này ha. Cái này là rất là mềm luôn. Cái này có một cái này em đang chế biến cái set này là set nướng, nhưng mà có một số người á cái này cũng làm steak cũng được anh, dạng steak cũng ok. Dạ, hoặc là lúc lắc này nọ đó. Cái này sắc kiểu cục lúc lắc. Cục. Dạ đúng rồi. Ủa này có xúc xích Đức nữa hả? Dạ xúc xích này là xúc xích của bên em chứ không phải Đức. Ủa vậy hả? Xúc xích với bò anh. Dạ, cái xúc xích này bên em do bên em chế biến luôn. Và nó sẽ có thịt bò của bên em nhập khẩu nè, xong rồi chế biến cho nó luôn. Em xài bò gì em chế biến? Dạ cái này là bò Wagyu. Dạ bò Wagyu. Rồi nó sẽ trộn với một cái số hương liệu nồi cái để cho có mùi xông khói anh. Rồi bên em sẽ xông khói, còn sẽ trong cái phần này đó bên em sẽ cho vài lát vô để nướng, tại vì hầu như ai ăn cái này thì cho một vài lát xúc xích nó cũng sẽ tạo dáng ghét ngon miệng á. Set nào cũng có cái này hay sao? Dạ, một vài loại set có đó anh, là chẳng hạn như set đế vương này là sẽ có. Ngoài ra thí dụ mà mấy bạn muốn ăn cái phần thử cái xúc xích này không á, bên em chỉ có bán cái cây riêng. Dạ. Đây, bây giờ đang set up. Em cứ làm ha. Ủa Mai ơi, cho anh hỏi một tí xíu. Thông thường bây giờ anh thấy đi quay nhiều quán bò đó, anh thấy có nhiều thực khách họ cũng đang lo ngại, nhiều người họ nói là thịt trâu này nọ. Dạ đúng rồi. Thì bên em thì như thế nào? Dạ bên em khẳng định luôn 100% bên em là chỉ sử dụng hai loại bò thôi. Thứ nhất là bò Mỹ và thứ hai là bò Úc. Nhưng mà hiện tại bây giờ là bò Mỹ nó đang chiếm thị phần. Là tại vì bò Mỹ thường xin cái giá thị phần cái mà em đi siêu thị rồi nọ luôn, giá bò Mỹ vẫn cao hơn bò Úc. Dạ, bên em là 100% luôn, cho nên khi thực khách mà tới ăn á, yên tâm hoàn toàn nha. Dạ. Nói chung là những cái kể cả những cái trâu á là bên em cũng nói chung là biết hết tất cả luôn á, hầu như là biết hết. Nhưng mà không bao giờ em sử dụng. Tại vì những cái thực khách bên em là em muốn hướng tới cái mô hình mà cao cấp đa dạng, với lại chế bò trâu là dân Việt Nam của mình hầu như là nghe tới trâu là ai cũng sợ hết trơn á. Dạ, cho nên đảm bảo nha, chắc chắn là không có trâu ở đây, 100% là bò. Rồi cái này là cái phần mấy bạn sẽ set up nha. Cái khay này thì nó dạng cành cái cầu thang á. Đó. Ba chỗ này để gì đây? Dạ, cái này là này sẽ để sốt thôi. Cái phần này ha, nó sẽ ăn kèm với lại những cái rau nè anh, như nấm nè. Nấm rồi đậu bắp nè, rồi bắp Mỹ nữa. Với lại một cái nữa là bí. Rồi tiếp theo là những cái phần sốt ha. Bên em sẽ set up ở đây là hai loại sốt. Một cái này là sốt cay, rồi một cái loại này là sốt mè. Rồi ngoài ra trong cái phần này á, bên em sẽ có chế biến một cái loại nữa là nước tương Nhật, hoàn toàn 100% là bên em làm luôn. Ngoài ra ở ngoài đó nó sẽ có những cái nước chấm riêng, nhưng mà cái set này mình chấm với loại này nó sẽ hợp hơn nha. Cho nên chỉ có set này nó sẽ có loại này thôi.
Rồi, đây là một trong những món mà anh thấy Mai có lâu rồi. Bây giờ bữa nay anh mới có dịp được thử. Cả nhà biết món gì không? Tủy bò. Dạ đúng rồi. Đây là món tủy bò ha. Tủy bò này là của Việt Nam anh, phần xương ống của con bò đó. Đó, cái phần này thì bên em sẽ là nguyên hai cái đầu xương, phải bỏ hai cái đầu xương luôn và sẽ chẻ dọc và chẻ khúc lại. Đó. Và cái phần tủy bò này thì nó không có được nhiều nha anh, chỉ là một ngày chỉ bán số lượng là bao nhiêu đó thôi. Cái phần này bên em sẽ đút lò và ăn với hai loại sốt, thứ nhất là sốt phô mai và thứ hai nữa là sốt tiêu. Nó riêng đúng không? Hay là đâu có chung? Dạ, đó trong phần này luôn. Cái phần này nó sẽ là một giá là 160.000. Nó sẽ có 4 cục xương. Rồi. Dạ. Để này vô đây bao lâu? Dạ chắc khoảng 15 phút anh. Xong rồi sau đó mình sẽ phết sốt lên. Dạ. Một phần này nó sẽ có 4 cục. 4 cục. Nhưng mà nói chung là bên em cái món này chạy lắm. Hầu như là một ngày số lượng bên em bán cũng nhiều á. Nói chung là cũng nhiều nhưng mà em không có để bán luôn. Có nhiều người vô đây á là người ta hỏi là có món này không, tao mới ăn, còn tao đi về luôn. Dạ. Tại thị trường á, tủy bò mà cái kiểu này thì người ta số người ta dùng nấu phở anh. Đó, chứ đâu có ai mà làm kiểu giống vậy hết. Từ đâu em nghĩ ra món này vậy? Nếu mà từ đâu hả? Là từ em cũng thích ăn tủy bò đó, nhưng mà nói chung là ăn món này thì cũng hơi béo quá nha. Nhưng mà thích dành cho mấy cái bạn mà tim thích ăn béo á, sẽ thích ăn món này rất là nhiều. Đó. Cái này mình sẽ đút lò khoảng 15 phút anh ạ. Xong rồi mình sẽ kiểm tra rồi xong mình độ chín của tủy bò á. Wow, chín rồi kìa. Dạ đó, mình phải sốt luôn hả? Dạ đúng rồi, bây giờ mình phải có sốt lên những cái tủy này. Cái phần này nó sẽ những cái tủy nó bị teo đó anh. Làm lý sao mình sẽ bỏ luôn cái tủy đó, mình không sử dụng nữa. Dạ đúng rồi, không có sử dụng. Còn những cái tủy nó đầy rồi nọ nó cho nó chín là tụi em phải nướng nhiều á. Tại vì mình không có kiểm tra được cái độ tủy của nó là bao nhiêu. Tại có cái là cục xương nó đầy lên, còn cái cục xương nó thấp xuống. Còn hai cái sốt bên em sử dụng á là một cái là phô mai và một cái là tiêu. Ai mà thích ăn vị mà cay đồ nào nhiều á thì người ta sẽ ăn tiêu ha. Tiêu nhưng mà tiêu bên em là cũng là béo á, cũng có béo trong đó để cho nó hợp với lại cái tủy. Còn cái phô mai thì nó sẽ có thêm phô mai kéo sợi nữa. Dạ. Ủa anh thấy sao em không làm như mấy cái bò á, mình ra bàn mình nướng rồi mình phết lên? Dạ, tại tủy anh là nó là cái phần xương và nó cần cái lửa ở trên, lửa nhiệt ở trên thì nó mới chín được cái phần tủy ở trong, tại vì nó dày mà, nó có cục xương nữa. Nếu mình muốn trực tiếp lửa đó là ở ngoài đó nó chỉ có lửa dưới thôi, nó không bao giờ chín được bên trên được. Dạ. Đó, cho nên chính vậy là nó sẽ có lửa trong, phải đút lò, có lửa trên lửa dưới luôn. Dạ. Nếu mà để ngoài thì sẽ bị cháy cái xương. Dạ đúng rồi, cháy xương nhưng mà chưa chín ở trong cánh dừa. Phô mai. Dạ. Rồi xong rồi gắt cái này lên. Dạ đúng rồi. Rồi. Dạ. Rồi xong thì chắc để vô cũng lẹ ha. Dạ đúng rồi, khoảng 2 phút nữa xong rồi anh. Dạ thường thường ăn trung bình thời gian order món tủy á, mấy bạn phải làm trong khoảng chừng 20 phút hơn á. Cho nên hầu như thí dụ tới đây thì ai mà muốn ăn món này trước á, thì người ta order trước đi. Rồi xong người ta sẽ xem cái menu rồi từ từ tới những món sau. Món này 20 phút lận nha cả nhà. Dạ. Vô. Trước khi lên ăn thì Phú thấy có cái bản luật phục vụ đọc rất là cũng đổ mồ hôi hột á cả nhà. Nhưng mà thật sự thì mà nói á, nếu mà đối với những cái quán mình cần có nên những cái lượng như vậy. Tại vì Phú thấy bây giờ hiện nay đó có những cái quán chất lượng rất là ok, nhưng mà chỉ vì cái dịch vụ nó đôi khi nó bị chệch choạc một tí xíu từ mấy bạn nhân viên hay những cái lỗi nhỏ nhỏ, thì chính điều đó để làm cho cái lượng khách hàng thân quen á lại rời bỏ mình. Mà mạng xã hội bây giờ lại bùng nổ nữa, một tí là chia sẻ là rần rần luôn. Ê, hay là mình thử mình làm về cái luật coi clip. Thưởng chứ chắc không phạt đâu ha. Phạt là phạt mấy người nào comment gì đó thôi. Rồi. Rồi, hiện tại thì Phú ngồi trên lầu cho nó đỡ ồn mà nó thoáng riêng tư một tí xíu. Đi sớm với lát hồi khách đông là mình không có quay được. Thì coi như là bữa nay là theo mấy bạn mà yêu cầu mình ăn sang sang nha, mình ăn cũng khá món á. Giới thiệu với cả nhà đầu tiên là từ giá thấp chứ đi. Cái phần tủy bò này là 160.000 một phần. Một phần sẽ có 4 miếng. Thì chúng ta có thể chia thành hai loại sốt, phô mai và sốt tiêu. Đó, Phú gọi 2 phần.
Rồi bên đây là một cái khay sashimi, ở đây có sashimi luôn cho ai mà thèm quá. Thì cái khay này là với giá là 299.000. Đó. Cuối cùng là cái phần combo bò siêu xịn này, 899.000. Vì menu rất là nhiều nhưng mà mọi người đừng có lo về cái giá này, tức là vẫn có những cái combo nó giảm dần giá xuống nha. Giá rẻ cũng có, giá trung cấp cũng có. Mọi người có thể tham khảo menu để mình lựa chọn. Bây giờ thì Gia Phú xin mời quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bữa tiệc ngày hôm nay. Rồi, cái này ăn được rồi nhưng mà mình nướng lại cho nó nóng nha mọi người. Nướng như bằng mèo luôn. Ai thích béo thì mình chọn món này nha. Đấy. Ở đây là không gian thoáng. Đó, xài cái than này thì quán sử dụng là cái loại than cũng ít khói cả nhà. Đấy. Mọi người nghe thấy âm thanh gì chưa? Đây là âm thanh của ăn được rồi đó. Âm thanh tiếng đau bụng á. Âm thanh của ăn được rồi đó. Đây, gắp một cái vô đây. Rồi, cái này để bên đây trước. Cái này của bạn mèo. Rồi. Một muỗng nè. Một muỗng tủy bò. Trời ơi. Miêu tả sao ta? Nó béo nhưng mà dạng nó không có béo ngấy mỡ cả nhà. Cái món này là một muỗng là hết rồi. Thơm. Rồi. Ở đây thì sẽ có cho cái sốt riêng là cái sốt tương đậu kiểu hàng và cái sốt ớt xanh đó cả nhà. Tiêu đen nó ngon hơn nha cả nhà. Cái phô mai thì nó chỉ có cái độ béo, cái độ thơm của phô mai thôi, nó không có vị nhiều. Mình sẽ rưới một ít ớt xanh ăn lên cái này thì nó thêm đậm đà hương vị. Thích liền. Thật ra cái này là Phú thấy có rồi Phú thèm quá. Bữa giờ lâu rồi không ăn sashimi. Chúng ta có hàu nha, sò điệp nha, sò đỏ nha, mực cá trích và ấy giờ rớt cái miếng kia rồi, và cá hồi. Bỏ miếng sashimi lên. C1 bột nha cả nhà. Lùa, cái này lùa. Mát lạnh, tươi, béo, không ho. Giờ này luyện kỹ dữ vậy. Đúng rồi. Còn thử ăn cái gừng. Chúng ta phải ăn đúng bài. Bây giờ ăn cái sò đỏ nha. Rồi, chúng ta cho lên đây. Đó. Chấm một miếng nước tương. Đây là ăn theo kiểu cách của Nhật nha cả nhà. Còn nếu chúng ta ăn theo kiểu Việt thì cứ bỏ vô, nhưng mà bỏ wasabi vô cái Nhật đó theo đúng thì người ta nói là sẽ bị phá đi cái vị của nước tương và cái wasabi. Đó, cái này mới sạch. Đã quá. Quá đã. Đó. Vô. Này có chấm không? Chấm chứ. Ăn phải chấm nước tương Nhật chứ. Dạ. Mà Phú lấy cái rau ăn chung. Cắt nữa rồi. Ngon quá. Tươi á cả nhà. Cuối cùng. Chưa. Miếng sò điệp. Quét là không có dính được, phải gấp. Rồi, ít. Hơi lố tay rồi, hơi lố rồi. Tới rồi đó. Cảm giác bỏ cái miếng sashimi lên đó nha, nó mát lạnh mà nó tan ra hòa với cái mùi hăng nồng của sashimi sọc cái mũi mình. Cảm giác ăn cái món này nó tuyệt vời. Tiếp tục. Trong ăn sashimi á, Phú thích ăn những cái loại cá với lại cái sò đỏ, cái bạch tuộc này luôn, không thích lắm. Đây, miếng cuối cùng, sashimi cá hồi.
không? Ổn chứ. Tan, béo, ngậy ngậy. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ vô cái set đế vương. Với cái cần rau để ăn với cái bò này nó sẽ hơi khác so với mọi người thường thấy, tức là xài cà rốt, hành, bào sợi, những cái salad, những cái cải, chứ không có phải là cái cà rốt dạng sắc miếng. Và đặc biệt thì ở rau ở quán này Phú nãy Phú có mượn, quán có chia sẻ là trồng theo phương pháp thủy canh, là nước không có dùng đất để trồng. Đó mọi người thấy không? Mượn lên cho mọi người coi luôn nè. Rau từ Đà Lạt, xanh tươi. Rồi bây giờ mình ăn cái xúc xích xông khói thử trước nha. Xúc xích từ bò. Ủa ăn luôn hả? Đúng rồi, ăn không? Ăn không hả? Ăn thử. Nó mềm đúng không? Mặn. Nhưng mà nó không có phải như cái dạng xúc xích mà mình thường ăn. Cảm giác nó thịt hơn. Rồi, thật ra cái này là phải nướng ăn nó mới ngon. Thật là bạn mới vừa táp miếng đúng không? Ăn không rồi. Mình nướng mỗi loại mà ấy đi ha. Ồ. Sẽ có hai loại sốt cho mọi người, như nãy Mai có chia sẻ, đây là cái sốt cay và cái sốt không cay, sốt mè nha mọi người. Đây, quên cái chưa nhúng sốt. Đây là sốt cay. Mình nghĩ là bạn nên cầm cái hũ qua luôn đi. Đúng cho rồi, nó tiện tay. Còn không thì mọi người có thể ăn không như vậy. Ăn không cái bò để mình chấm với cái sốt riêng ngoài cũng được. Phải chở đều tay, không là chết. Tôi có nếm hai cái sốt rồi, hai cái sốt này nó chất lượng. Cây này có nhiều màu lắm nha mọi người thích màu nào mình có thể chọn, thích chọn màu xanh. Vui thôi. Rồi ra thì một phần Phú lựa quán này ngày hôm nay là cũng giống như là lâu rồi mình không có ghé, mặc dù là quán bán lâu mà hôm nay mới có dịp để quay chia sẻ cho cả nhà. Thứ hai nữa là hiện nay Phú thấy là với cái dạng mà bò mà sốt phô mai, sốt trứng muối á, nó hiện nay rất là nhiều và gần như là na ná nhau, nó cũng hơi bị bỏ quà. Cho nên mình muốn chia sẻ quán này để cho một cái quán mà bò nướng, gọi là cho những ai yêu thích mà bò ăn chất lượng về thịt, sốt thì chúng ta có thể tham khảo. Nãy giờ quên bỏ rau lên cho nó có màu sắc. Rồi mình thử là miếng thịt xông khói này nha. Sau khi nó đã được xông thêm khói. Nóng. Thơm hơn. Ở đây không có cái dạng mà ớt sừng bự đó nha, mà có cho những cái tỏi với cái ớt xiêm nè, mới ăn ổn à. Rồi cái miếng này chín nữa nè. Cắt luôn rồi. Đâu khé đâu. Chín chưa? Rồi. Kéo rồi, kiểm tra rồi. Chuyên nghiệp á. Chín rồi đó. Đạt yêu cầu rồi nha quý khách ơi. Bây giờ cầm ăn đi. Chấm tương đậu nè. Ngon thế. Miếng này béo. Vậy. Nóng. Có cái đũa mà quên. Đó. Hồi nãy là quên này, cái miếng này có phết sốt mà. Sốt riêu phải thấm rồi. Rau vậy luôn hả? Nãy mình có hỏi quán tại sao ở đây không có lá diếp. Khi mà chúng ta ăn gogi hay là ăn gu phồn á, đó thì có lá diếp, mà ở đây thì nó là do cái lượng khách ở đây là họ không có thích cái lá diếp. Rồi. Dạ, em xin lỗi quý khách. Em nữa hơi cháy. Rồi, chuyến này anh chịu lương nha. Mấy miếng này thì mình ăn, trời ơi, dính cái áo rồi. Này xôi áo trắng. Mấy miếng này mình vừa nướng chín đó thôi, chín quá nó mất cái độ hồng của miếng bò. Thơm quá. Cái miếng này á, lúc mà Phú nướng á, Dụ thấy nó đã mềm mà mọi người. Mình đụng vô cái xớ thịt của nó mềm mà. Mình về nhai nó vẫn mọng nước.
Rồi Tí sắc xanh này đó. có tí sắc màu vô cho cục tỏi nè, với cục ớt nè. Không biết cay hay không thì chưa biết, giờ ăn vô mới không biết. Này có ăn thêm tỏi không? À. Không biết là mọi người hay thường đi quán như thế nào để ăn ha. Các quán nướng á, mọi người thích quán nào? Có gogi, ngu phồn, rồi cái gì? Nhiều lắm, không nhớ rồi, cũng quên rồi. Cái tương đậu ở đây thì nó sẽ thiên về cái độ chua một tí, nhưng mà ăn rất là chất lượng. Rồi cắt ra nha. Đố bạn nhớ tên cái này luôn á. Cái gì cái gì ta, diềm thăng à? Diềm thăng á. Đúng ha, chắc đúng rồi đó ha. Giờ Phú ăn không nha. Cảm giác cái miếng này nó giống không? Không biết giống gì. Nó vừa giống miếng thịt tái và có cái nạm, cảm giác nhai nó có một chút xíu độ đàn hồi, chút béo béo. Và nó mình sẽ ăn mình cảm nhận được cái vị ngọt của cái bò cái nè. Chia sẻ thì Phú đi ăn gogi, ngu phồn thì cái giá đó có thể là do cái mặt bằng và cái máy lạnh thì giá sẽ có thể cao hơn. Ở đây Phú thấy là đáp ứng được cái hương vị bò và nước sốt để cho cả nhà, chỉ là không có cái máy lạnh thôi mà cái giá tiền nó sẽ được giảm hơn. Cũng Phú thấy là cũng khá nhiều á, nên mọi người tham khảo ha. Rồi cuốn rau, dưa leo, hành, tỏi, ớt, kim chi ở đây chua, vừa thấy hơi nhiều bột ớt. Hay là đó. Dính liền rồi con. Xin lỗi cả nhà. Đúng không? Ở đây là quán phải cho thêm cái chén đậu nó dạng chén bự á, nhiều hơn ha, mới công xin. Thật ra cái này là sốt quay sau đúng không bạn? Đúng rồi. Cho nên xung quanh có rất là nhiều món. Đây là một sự gian dối. Xót miếng không có được. Cái này gọi là dẻ. Cái miếng này cả nhà thấy không, có mỡ cái thịt nè, nhưng mà rồi quá ha. Cái miếng này sẽ có một chút dai dai béo rồi. Chấm thêm với sốt phết nó chưa có đã. Đó, nó đây đàn hồi vô cùng. Mát quá cả nhà ơi, trên đây có trời, ngồi trên đây thì sẽ có gió mát kha khá. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ nha. Hy vọng đây sẽ là một địa điểm cho những ai yêu thích bò nướng với cuốn với các loại sốt, thậm chí là có sashimi, có lẩu, và sẽ là một địa điểm để cho bạn bè, gia đình chúng ta có thể đến đây để thưởng thức. Rồi, còn bây giờ thì chắc là phải tạm biệt cả nhà rồi. Giá cả menu ở quán này nó hơi nhiều tí xíu, mọi người tham khảo kỹ ở trên cái menu hồi đầu mình chia sẻ nha, để mình cân đo số lượng người, số lượng thành viên chúng ta đi. Rồi xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn để chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.